Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị truyện ngắn Cuộc đời, máu và nước mắt. Quý vị thân mến, tôi được đọc câu chuyện này trong một lần rất tình cờ. Tác giả viết ra như một sự trải lòng về cuộc sống sau bao nhiêu khó khăn, gian khổ và sự đấu tranh của nội tâm khi đứng giữa lằn ranh, giữa sự sống và cái chết, giữa thiện và ác. Một câu chuyện đời thực, hết sức hấp dẫn và lôi cuốn. Xin chúc quý vị có thời gian nghe chuyện vui vẻ. Đừng quên bình luận và ấn đăng ký để ủng hộ kênh, chia sẻ để nhiều người cùng được thưởng thức những câu chuyện hay quý vị nhé. Và sau đây dưới diễn đọc của Thu Hà, xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Vào những năm 2002, lúc đó tôi chỉ là một thằng nhóc 13 tuổi. Nhà tôi gần sông nước, năm nào cũng tới tháng 5, tháng 6 mùa mưa ở ngoài Bắc. Những năm đó chưa có nhiều đập thủy điện như bây giờ. Nước lên lớn lắm, nước lũ mang theo phù sa cho cả một dòng sông Hồng, sông Lô, một màu phù sa đặc quánh. Nước lên là đủ mọi chuyện, nhà ngập, trâu bò, lợn gà, hoa màu bị phá hoại, tàn phá, và tất nhiên là cả con người. Những năm thời ấy, trẻ con chúng tôi ai cũng phải biết bơi. Biết bơi là để tự cứu lấy bản thân, biết bơi cũng là để giúp các em, để bố mẹ bớt lo lắng. Đến mùa hè, mấy đứa trẻ con, lớn có, bé có, trưa không ngủ, thường rủ nhau ra sông câu cá rồi tắm. Nước lên tuy rất vui vì có cá, có gỗ trôi nổi trên sông, vừa tắm lại còn câu cá mang về, vui lắm. Các anh lớn hơn thì bơi vớt củi mang về để khô nhóm bếp. Ra sông là có đồ mang về nhà. Nói tới đi tắm sông, các bạn nào từng tắm sông khu vực phía trên vùng ngược sẽ biết. Trời nắng chang chang mà nước sông thì buốt ngắt. Nói không quá chứ xuống tắm mà không khởi động nóng người thì bạn yên tâm, bạn có vé 60% xuống gặp Hà Bá. Nhiều anh em chủ quan mà bị chết nhiều lắm. Mùa nước nào cũng có ít nhất 4-5 người hiến tạng cho Hà Bá. Mùa nước lên, nước trôi băng băng, những quần nước mà bơi gặp phải thì chỉ có đi xuống đáy sông. Lúc đó còn bé, chỉ dám men bờ mà bơi. Có những buổi thấy xác người, xác động vật trôi băng băng trên sông mà không ai trong chúng tôi dám ra vớt. Đàn ông thì nằm sấp, đàn bà thì nằm ngửa. Có những bộ mới chỉ nổi, có bộ thì đang phân hủy. Ruột lòng cá rỉa lòng thòng. Mà hay lắm, cứ có người nhà tới gần là cái xác nó trôi băng băng, như là có thế lực nào đẩy nhanh như một chiếc cano ấy. Cách nhà tôi có một cái cầu, có nhà ông chú, năm nay ông còn sống chắc chừng khoảng gần 60. Mà nói thật thì thằng cha này tôi không thích. Lần nào gặp mấy đứa ra sông ông cũng rủa: tắm cái gì, về đi, Hà Bá nó bắt cho bây giờ. Ông này chuyên đi chải cá, bắt lở tôm, kiêm cái nghề vớt xác người trôi trên sông. Mẹ tôi ghét ông chú này lắm, bảo rằng ông thất đức. Lúc đó còn nhỏ, tôi cũng không hiểu sao bà lại nói như vậy. Về sau này, lúc đó tôi học lớp 9 năm 2004, có đi cùng một ông anh. Hôm đi sinh nhật về, mấy anh em đi tắm chiều, thì tôi mới nhảy xuống tắm. Thì ông anh bảo: hôm nay anh bơi kéo chúng mày ra chân cầu chơi. Thì đâu có nghĩ gì, mấy anh em hôm nào chẳng bơi. Ông bảo anh qua đây mắc dây, rồi chúng mày qua sau. Nào ngờ thấy ông mới qua giữa dòng, thấy ông ấy lại lặn xuống. Ai ngờ đó là lần cuối tôi nói chuyện với anh. Bốn đứa tôi hoảng quá, cầm sợi dây lôi anh ấy vào, mà nó nặng lắm. Bốn đứa kéo thế nào thì kéo cũng không kéo được. Cái cảm giác như có con cá cả 100 cân nó kéo bốn đứa. Rõ ràng ông ấy chỉ nặng khoảng 50 kg mà bốn đứa không thể kéo nổi. Lúc tính bảo để một đứa đi gọi người lớn thì sợi dây như có ai cắt, nó đứt ngay sau câu nói của bốn đứa. Chúng tôi lúc đó sợ xanh mặt, bốn thằng chạy như đuổi về nhà gọi người lớn ra cứu. Lúc ra thì không kịp, xác trôi đi tận đâu mất rồi. Ngày đó ít người không như bây giờ, ai có chuyện thì cả làng đều biết. Bố tôi bảo mọi người đi gọi ông Hinh, chuyên trải lưới vớt xác. Lúc đó tôi mới hiểu vì sao mẹ tôi lại ghét ông này.
người làng với nhau. Thế mà khi ông tới, ông đã nói luôn vớt cái xác này 15 triệu. Mà thời đó 15 triệu nó to lắm các bạn ạ. Cả ngày ông ấy vẫn chưa vớt được. Tối mọi người đốt đuốc với soi đèn đi tìm. Chúng tôi nhớ mãi, ông ấy bảo chỉ cần có tiếng sấm là sẽ nổi. Mà đúng thật, tầm 4 giờ sáng hơn là có sấm, đúng là nổi thật. Cái xác được ông ấy tìm thấy mắc vào bụi tre trôi. Bố tôi bảo thế sao không đưa thằng bé lên cho người nhà nó mang về. Ông ấy bảo câu mà ai nghe cũng phát cáu. Nhà nó mang đủ tiền ra rồi tôi dòng xác vào. Ai cũng bảo cả một số tiền lớn như thế để lo ma chay xong rồi thì người nhà nó đưa. Mà nhất định ông không nghe. Thế là cả mấy người thấy, cũng là người dân người làng, nên mọi người bỏ ra cho nhà bà ấy mượn đủ tiền đưa cho ông ta. Còn thiếu có 100.000, mà cái thái độ của ông ấy rất khốn nạn. Cái dây buộc vào cái xác ông anh, ông ấy thòng lên cổ rồi kéo xiết vào. Ai nhìn cũng thấy căm tức. Lúc lên, cái mặt ông ấy trắng bệch, mồm toàn đất phủ sa, tay thì co quắp như cố nắm vào cái gì khi chết. Nhất là điều làm tôi không bao giờ quên, phía đùi anh ấy có một vết tím đỏ dấu bàn tay nhưng nhỏ, kiểu của con gái hay của trẻ con. Ai cũng sợ. Cái ông Hinh thì bảo tranh mồi hà bá thì liệu cái thần hồn. Nghĩ mà tức mà không làm gì được. Vì nhà ông có 2 thằng con trai, nó là dân sông nước khỏe lắm. Với lại 2 thằng đó không nói lý lẽ. Bố con nhà nó chỉ có tiền mới làm. Cái nhà đó có mỗi bà mẹ là còn được. Ba bố con nhà kia thì cả làng đều ghét. Sau sự việc đó mọi người càng không chơi và quan hệ với nhà đó. Mẹ tôi bảo, mày thấy chưa? Thời gian đó lũ về, ba bố con nhà đó năm nào cũng kiếm hàng vài chục triệu tiền vớt xác người chết trôi. Mà đúng là làm ăn thất đức, kiếm tiền trên xác người chết. Mọi người hay có câu nói gì ấy nhỉ? À, là trời đánh tránh miếng ăn. Thế mà thằng cha đó, chỉ cách có 2 tháng sau, cái hôm mà trời mưa giông bão lớn, sấm chớp đùng đùng. Hôm đó tôi và ai trong cái làng này đều nghe thấy tiếng sấm nổ to lắm. Lúc đó ai cũng sợ. Mưa to sấm chớp dọc trời, mất cả điện. Mà ngày đó cứ mưa là cắt điện. Lúc có tiếng hét vọng ra thì cả làng chạy tới xem nhà nào hô hét, thì thấy nó phát ra từ nhà thằng cha khốn nạn đó. Tối tăm mưa bão, cả nhà tôi và gần 30 người khác chạy sang. Ánh đèn với đuốc chiếu sáng lờ mờ. Thấy sét đánh vào nóc nhà xuống thẳng mâm cơm nhà đấy. Bà vợ thì cháy áo xém bên tay. Còn ông chồng với 2 đứa con trai thì chết co quắp, mồm còn cả cơm chưa nuốt hết. Cái ông Hinh mặt thì cháy đen một bên, lộ ra cả xương và răng, nhìn kinh lắm. Ám ảnh thêm cả mùi thịt cháy khét tanh tanh, như mùi thịt tươi lầm lợm. Cái nhà ấy chết 3 mạng thì cũng khổ cả làng. Vì ở ngoài Bắc, ai bị sét đánh cả làng đều phải cắt cử nhau thay trông xác. Không người ta lấy trộm xác làm bùa. Tính không trông mà không trông mất thì cả làng mang họa. Ngày ấy còn lạc hậu, bảo thủ và mê tín, đúng là rõ khổ. Nguyên 100 ngày mỗi nhà một ngày. Nhà tôi thì có bố tôi, có những nhà người ta ghét còn nhổ cả nước bọt xuống mộ nhà ấy. Thực sự tâm linh thì tôi chưa biết, nhưng đợt đó mẹ tôi bảo, đấy, đúng là trời xanh có mắt, thưa nhưng mà khó lọt. Để kể tiếp về cuộc đời của tôi sinh ra trong một gia đình nghèo khó, vào giai đoạn cuối thời bao cấp. Sinh ra là một đứa trẻ nghịch ngợm và lì đòn. Tôi thường là tâm điểm của vụ bắt nạt và trấn lột. Học hành cũng không đến đâu. Tôi bỏ học khi mới học hết lớp 9, trong khi bạn bè tôi ai cũng thành đạt. Cuộc sống của tôi là do chính mình tạo ra, không thể trách ai khác. Năm 2005, tôi rời bỏ nhà đi xuống Hà Nội. Đó cũng là lần đầu tiên tôi gặp anh Hùng. Anh em gặp nhau là cái duyên.
Anh Hùng bảo rằng anh ấy thấy quý tôi khi gặp nhau ở bến xe Giáp Bát. Tôi như một thằng ăn xin, đói khát cùng cực, không xin ai cũng không quỳ gối trước ai. Anh hỏi tôi ở đâu, làm sao lại xuống đây, và bảo tôi đi theo anh. Anh Hùng bảo anh thích tôi và sẽ cho tôi chỗ ở, chỗ ăn, chỗ làm. Khi đó tôi mới thở phào. Hỏi anh làm việc gì? Anh bảo cứ đi đi rồi anh sẽ nói. Anh hỏi tôi thế có thích kiếm tiền nhiều không? Và có thích người ta kiêng nể hay không? Lúc đó tôi còn trẻ con, chỉ biết thế là thích rồi. Anh nói tôi về làm cho anh công việc, chỉ là đi lấy tiền chỗ này chỗ kia, dễ lắm. Anh bảo ăn uống tắm rửa, rồi tôi sẽ có mấy bộ quần áo đi gặp anh đại ca. Người này chính là người dẫn anh Hùng vào tuyệt cảnh, và tôi cũng cảm thấy áy náy vì ngày hôm đó. Khi quen việc, tôi đã có vị trí đứng sau anh Hùng, là người em tin tưởng nhất và là người thiện chiến nhất trong số các anh em của anh. Thời điểm đó, tôi cũng không phải là người máu lạnh mà chỉ là một kẻ điên cuồng. Ngồi đây nghĩ về chuyện hôm đó đã 18 năm trôi qua. Năm 2006, hai anh em được cấp con xe Way công tử để đi lại cũng như đi làm. Tối đó tôi nhớ như in, anh Hùng gọi cho tôi hỏi xem tôi có đi được hay không, vì có đám đang muốn cướp địa bàn của đại ca và chúng tôi cần đi xem tình hình. Chuyện đó là hồi ức không có gì tự hào, nhưng tôi nhớ rằng khi bước ra đời, anh Hùng là người coi trọng tôi và thương tôi như em trai. Chiều hôm đó ăn hải sản xong, bụng tôi kém nên tôi bị tiêu chảy và mất nước rất mệt, không đi với anh được. Đó cũng là hôm mà tôi và anh Hùng nói chuyện với nhau lần cuối. Khoảng lúc hơn 10 giờ tối một chút, một người anh gọi: "Mày đang ở đâu? Thằng Hùng nó bị đâm chết trên quán rồi." Tôi như rụng rời chân tay, mồ hôi túa ra, đầu óc quay cuồng. Tôi không nghe máy tiếp, chỉ biết chạy vào nhà vệ sinh. Trong bồn cầu có dấu khẩu hoa cải và 4 viên đạn. Tôi lao đi gọi cho mấy anh em chiến hữu trên đường đi tìm đối thủ trả thù cho anh. Có điện thoại bảo: "Anh mày bị đâm nát cổ, mày đâu rồi? Mày đâu rồi?" Tôi chỉ biết im lặng. Sau khi tắt máy, tôi lao vào màn đêm cùng 6 anh em nữa. Tôi lúc đó như một con chó điên, chỉ nghĩ tới việc trả thù cho anh. Dù có ra sao cũng được, vì anh là người đầu tiên tôi tôn trọng. Tôi cúi đầu. Sau khi lang thang khắp phố Hà Nội để tìm đối thủ nhưng không gặp, tôi quyết định tới nhà từng con nợ để trả thù. Sau khi tới nhà thằng đâm anh Hùng, tôi gọi cửa. Khi cửa vừa mở ra, tôi đã bắn vào trong. Chính lúc đó là sai lầm lớn nhất trong cuộc đời tôi. Sai lầm nối tiếp sai lầm. Sau khi gây thương tích, tôi cùng hai anh em trốn chui trốn lủi, và có bà dì đã giới thiệu tôi sang bên Trung Quốc để trốn. Địa điểm là Hà Khẩu. Bà dì này tên là Lan, cũng lớn tuổi. Nghề của bà về sau tôi mới biết, bà chính là người chuyên môn và chuyển người sang Trung Quốc. Trẻ con thì bán, phụ nữ thì sang làm nhà thổ. Tôi cũng không tin bà ta, nhưng những gì tôi làm sai không thể quay lại được nữa rồi. Đi đường rừng, vượt núi, băng rừng, đi đêm, nghỉ ngày. Ngày đó sức trẻ kèm theo sự liều lĩnh. Lúc qua con thác vào ban đêm, mấy anh em lúc này cũng mệt bảo: "Dì ơi, con nghỉ ở đây, uống nước rồi đi tiếp." Ba anh em cả bà dì đó. Trong lúc nằm trên phiến đá nghỉ ngơi, tôi có chợp mắt một lúc. Trong lúc đó mấy anh em kia nói: "Tao bận quá, tiện đây đi tắm, không thì ngứa ngáy quá mất." Tôi thì bảo: "Thôi tao nghỉ lúc đã, mày đi tắm trước đi." Trong lúc chìm vào giấc ngủ mệt mỏi, tôi mơ thấy anh. Cũng là giấc mơ sau những ngày mệt mỏi băng rừng lội suối. Tôi mơ thấy anh Hùng. Anh ấy bảo: "Chạy đi em, chạy đi, đừng ở đây, sẽ chết đấy." Trong giấc mơ tôi vẫn gọi tên anh ấy: "Anh Hùng ơi, anh ơi, em xin lỗi." Chắc tôi chỉ chợp mắt được khoảng 20 phút ngắn ngủi. Lúc tôi giật mình tỉnh dậy, bà dì bảo: "Đi được chưa mấy đứa?" Tôi bảo: "Dì cho bọn con nghỉ thêm lúc nữa." Bà ấy thì xúi bảo là sắp tới rồi. Bà bảo không đi nhanh thì biên phòng nó tới, đi nhanh đi các con. Chúng tôi có 3 anh em, cũng đã rất mệt và đói. Cả 3 đứa vẫn bảo: "Cho chúng con nghỉ thêm lúc nữa đã rồi đi."
Thế thì nghỉ 1 giờ rồi đi tiếp nhá. Mấy anh em lúc đó không biết là ảo giác hay gì, nhưng tôi và thằng Hướng, thằng bạn thân, nó không có gia đình, bố mẹ bỏ rơi nó ở với bà ngoại từ bé. Lúc này nó bảo: tao đi vệ sinh tí, mày ở đây nhá. Trong lúc đó tôi có cởi đồ xuống tắm suối vì bẩn, đi rừng ngứa ngáy. Thằng nào cũng thế, chỉ muốn tắm thôi. Lúc tôi đi tắm, chỗ sâu nhất con suối cũng chỉ tới ngực. Nhưng không hiểu vì sao, khi mới xuống tắm thì tôi lại bị như là đá đóng đinh ở chân, không nói được, cũng không cử động được. Cảm giác như có gì đè nghiến lên vai, không nhúc nhích được. Cảm giác rất nghẹt thở. Lúc đó chính bà dì gọi tôi. Không thấy tôi trả lời, bà mới bảo thằng Kiên, một đứa đi cùng ba anh em, bảo: ê, mày sao vậy? Thì tôi mới giật mình thoát khỏi sự khống chế đó. Tôi không dám kể, sợ anh em lại hoảng hồn. Chỉ bảo là nước lạnh, tao bị cảm hay sao ấy. Bà dì đi từ sau tới, bảo tôi ngậm một chiếc lá vào miệng thì sẽ hết. Tôi làm theo thì đúng là nó có công dụng thật. Sau khi tôi tỉnh táo lại, tôi mới giật mình hỏi thằng Hướng đâu. Kiên, Hướng đâu? Nó bảo nó đi vệ sinh chưa quay lại. Lúc đó tôi mới ngớ người bảo: nhanh nhanh, tao với mày đi tìm nó xem nó ở đâu. Hai thằng đi tìm không thấy thì cũng đã lo lắm rồi. Trong tâm tôi thì luôn tự nhắc: không sao đâu, chắc không sao đâu. Đi tìm 30 phút. Lúc này chúng tôi đã tiến vào một đoạn rừng. Tôi không biết đó là đâu vì nó rất tối. Chỉ có 2 cái đèn pin, 3 cái điện thoại cục gạch. Một cái bà dì cầm ở lại chỗ con suối, một cái tôi với Kiên cầm đi tìm thằng Hướng. Điện thoại của nó có đèn pin đủ để nhìn thấy đường và đi vệ sinh. 2 đứa chúng tôi không có. Tôi lấy điện thoại gọi cho chúng nó nhưng không có sóng. Lúc này Kiên bảo: để tao lấy điện thoại của tao gọi xem có sóng hay không. Lúc gọi mấy cuộc, tôi nghe thấy chuông con Nokia 1200 của nó văng vẳng rất gần. Chúng tôi không dám gọi to, sợ có người hay biên phòng tới. Chỉ lắng tai nghe xem hướng chuông nó ở đằng nào để mà tìm. Căng mắt lên cũng không nhìn thấy gì cả. Thằng Kiên nó bảo nó thấy có ánh sáng đằng sau chỗ bọn tôi vừa đi qua. Tôi với nó quay lại, cũng không xa chỗ chúng tôi lắm. Tôi và nó nhìn thấy có một căn chòi nhỏ, chắc đủ cho một người. 2 thằng nghe tiếng chuông điện thoại vẫn đang kêu. Tôi gọi nó: Hướng, sao mày đi vệ sinh xa thế? Không có ai trả lời. Thằng Kiên bảo: chắc lại dọa ma đây mà. Không ai đáp lời. Tôi chạy tới đẩy cửa căn chòi lá. Đập vào mắt tôi là cảnh tượng kinh hoàng, cũng là khó hiểu nhất đời tôi. Nó đang dùng 2 bàn tay của nó tự bóp cổ. Nước dãi chảy đầy ra, mắt trợn ngược. 2 anh em lao tới gỡ tay nó ra, hét vào mặt nó: Hướng, mày sao vậy? Mày điên à? Nhưng mà chúng tôi đã tới muộn. Chuyện như trong mơ, như trong ảo giác, nhưng đó là thật. Nó đã tắt thở, người cứng ngắc, lạnh như đá. Tôi và Kiên ngã ngửa ra đằng sau, vẫn chưa tin đó là sự thật, sợ hãi và bàng hoàng. Nước mắt 2 thằng chảy ra như mưa, khóc không thành tiếng. Mới có 1 tuần mà tôi mất đi 2 người anh em. Chuyện như trong mơ, như một bộ phim kinh khủng. Đó thực sự là một ác mộng. Lúc đó trời khoảng 7 giờ tối. Tôi mất thêm một người bạn vì lý do hết sức hoang đường. Tôi tính đi gọi bà dì xem bà có giúp chúng tôi. Giờ 2 thằng cũng hoảng mà không biết làm sao nữa. Thằng Kiên nó như hóa đá, nói không nên lời. Tôi bảo: này, giờ mày còn đi được nữa không? Mày soi đèn đi, tao cõng nó. Ở đây ai đã từng cõng xác chết đi 2 tiếng đồng hồ không? Nó lạnh như đá, chân tay nó bắt đầu cứng, tay nó như quắp vào cổ tôi, như là nó muốn tôi cõng nó mãi không bỏ xuống. Vừa đi, nước mắt 2 thằng vừa rơi, không nói với nhau một tiếng nào. Sự im lặng như muốn bóp chết 2 thằng, nỗi sợ nơi núi rừng tăm tối. Lúc đó thằng Kiên nó bảo: Hay là... Tôi giơ tay. Nó hiểu vì giờ nói ra là chúng tôi sẽ rơi vào hoàn cảnh tồi tệ hơn. Lúc xuống được suối, thấy bà dì bảo: lâu thế,
soi đèn vào mặt thằng Kiên. Xong bà lia ánh sáng sang phía tôi. Bà giật mình hỏi: Sao thế? Bà nhìn hai đứa. Bà cũng không nghĩ chuyện nghiêm trọng đã xảy ra như thế. Thằng Kiên nó vừa nói, cái đèn pin trong tay bà dì chớp tắt liên tục. Bà ấy rú lên: Thôi chết rồi, ma chảnh rồi mấy đứa ơi. Tôi vẫn chưa hiểu. Bà nói: Đi nhanh lên, đừng dừng lại. Tắt đèn đi, nhìn theo ánh trăng mà đi, đừng có bật đèn đấy. Rồi bà đưa cho mỗi đứa thêm một chiếc lá để ngậm. Tôi cũng không hiểu, hai thằng chỉ biết nghe theo. Bà ấy nói: Tao đi rừng con đường này cũng 3-4 năm rồi, mà hôm nay tao mới thấy nó bắt người. Tôi với Kiên vẫn không hiểu. Bà bảo: Mày là thằng cõng nó thì phải đi phía trước, xa tao ra đi. Xa nhau ra, mỗi người cách nhau 5 mét, không được đi gần nhau. Bà nói tôi đã bị đánh dấu, bảo tôi không bỏ lại thằng Hướng, khó sống để qua bên sông kia. Tôi không nghe điều đó, tôi không tin. Tuy rằng tôi đang run lên, đầu óc đã không còn nghĩ được nhiều như thế. Chỉ biết giờ mà bỏ lại thì tôi là thằng khốn nạn, và thằng Kiên cũng không muốn thế. Đi bộ gần 3 tiếng đồng hồ trong đêm tối, đôi chân đã mệt rã rời, bị chảy máu, đau không bước đi được nữa. Thằng Kiên bảo: Để đấy tao cõng nó cho. Thế mà không hiểu vì sao không tài nào bỏ tay thằng Hướng ra được. Nó như khoác cứng lấy tôi không rời. Lúc gần tới bờ sông, có người ngoắc ngoắc cái đèn báo hiệu mà bọn tôi cũng thấy. Lúc đó bà dì nói: Sắp lên thuyền qua sông rồi, nếu không muốn gặp rắc rối và bị bắt thì bỏ lại nó đi. Nếu bị đánh dấu tao nghĩ chúng mày cũng không thoát được đâu. Ông lái đỏ cũng khuyên: Bỏ cái xác đó đi, mấy đứa không cứu được đâu mà còn ảnh hưởng tới người khác nữa. Tôi hiểu ra ông ấy, và ánh mắt đó rất lạnh lùng. Tôi đảo mắt sang thằng Kiên. Nó cứ run run không nói gì, chỉ đứng chết chân ở đó. Ông lái đò nói: Có bỏ đi không? Hay là chúng mày ở đây cùng nó luôn? Lúc đó tôi không được lựa chọn, không còn đường lui nữa. Tôi quyết định bỏ nó lại, nhưng lại không tháo tay nó ra được. Lúc đó tôi chỉ nói nhỏ: Hướng à, mày tin tao, nhưng giờ mày thấy đấy, Tao xin lỗi. Không biết có ma lực nào, khi ông lái đò sờ lên trán thằng Hướng, người nó mềm ra, đang trên vai tôi mà nó trôi tuột xuống đất. Lúc đó tôi với thằng Kiên chỉ biết quỳ xuống xin lỗi, trong ăn năn và hối hận vì quyết định sai lầm của tôi mà khiến nó ra đi mãi mãi ở nơi rừng thiêng nước độc. Và đó cũng chính là sự ngu dốt của tôi. Sai lầm cứ nối tiếp sai lầm. Quý vị thân mến, quý vị vừa nghe xong phần 1 của bộ truyện Cuộc đời, máu và nước mắt. Xin hẹn gặp lại quý vị vào phần 2 với những tình tiết hết sức hấp dẫn và lôi cuốn, ghi lại những hành trình mà chính tác giả đã trải qua. Còn bây giờ Lúa Vàng xin chúc quý vị có một giấc ngủ thật ngon. Xin kính chào và hẹn gặp lại.